Chưa giảm tông nè. Ừ đúng rồi. Vậy mà mọi người cũng ủng hộ khí thế. Trường này đường vào tim chim mong có áo, trời mùa đông phước cứ cho tay nào búng búng, trái tim chim muôn đời lạnh lùng búng búng, vì đâu mưa anh không đến. Đang làm gì vậy? Bye bye nha. Trái tim anh muôn đời lạnh lùng, hỡi ơi xa xong rồi bập. Ủa hình như mọi người không có nói chuyện liên quan tới tôi phải không, mà tôi ngồi tôi hóng hớt nãy giờ tưởng nói chuyện với tôi à. Duyên phận hả? Tí nữa nha em. Do you wanna keep peace, peace, peace? Đường vào tìm cây hai lớp áo, trời mùa đông thanh cứ cho tay vào bóp bóp, vẫn mưa mưa rơi trên đường thầm thì, vì đâu mưa Huy không đến. Đường vào tìm Huy một lớp áo, trời mùa đông cứ cứ cho tay vào búng búng, những đêm khuya mơ bồ một mình, có khi cho ta quên cuộc tình. Cũng cần mưa hát như bên ngoài sông thưa, lắng khi mưa làm hồn ta nhớ mãi ngày qua, nhớ con phố xưa vẫn âm thầm đầy trời. Thì đó, đúng không? Chị đang hát là em nói chuyện nè, rõ ràng nè, vừa mới nói xong nè, thấy không? Chưa khi nào được xem hết nhan sắc idol. Xem đi. Bóp bưởi. Bóp nát. Bóp, bóp, bóp. Yêu lắm ngày hôm qua lùm đâu có biết đâu. Chào Thành nha. Bóp cái gì má, chanh quá là sao? Bóp bóp à, lùm không có đứng đâu nha, đâu phải muốn thấy dáng tôi là dễ, tôi đâu có dễ dãi đâu bưởi. Nghĩ sao vậy? Bóp bưởi thôi được không? Được, bóp cam. Nhìn chị mà thấy số 8, số 8 đẹp hả? Cảm ơn em nha. Cười chi má. Kêu lùng chứ đừng có kêu lùng bằng nó. Thôi cười xấu lắm. Lùng không có phủ phàng nha. Đổi tên vậy ai biết là ai ta? Quỷ hả? Em đi anh Thắng. Room ở quận 5 à? Room em ở quận 5, thành phố Hồ Chí Minh, Việt Nam, trái đất. Lùng là một 3 mét, bé 4, 3 mét mà bé 4 hả? Tại em gian dối đi, anh tặng. Anh lên trước đi để em hát cho. Gài nhau hả? Làm vợ anh nhé. Thôi bài đó không hát được đâu. Bài à? Có cái bài gì em quên rồi. Cái bài gì mà xịt đi cho thơm cánh nè, xịt đi cho thơm cánh nè. Nhìn lại ngỡ như là mơ thất tình. Ừ, hát thất tình nhé. To quá nhỉ. Cô dâu nước mắt lặng thầm nhìn nhau nghe nhói lòng, bị nơi chỉ đầy một cầu trước khi biệt ly. Tôi không có biết hát bài chân ngắn, tôi chỉ biết hát bài khoai ngắn thôi. Mà hát bài đó là phải có người lên tên tôi mới hát. Không có lên tên là tôi không có hát. Đổi tên
vậy làm sao mà nhớ được. Khoai ngắn. Xịt đi cho thơm cánh nè. Có anh ơi, anh cứ yêu cầu đi. Xịt đi cho thơm cánh nè. Yeah. Xịt đi thơm cánh nè. Phúc cho em. Nhiều khi giận nhau, nước mắt thư cứ rơi thật nhiều. Anh xin lỗi thư, hãy tha thứ cho anh lần này. Đừng rời xa anh, thư nói đi, thư rất yêu em. Nhưng nay cuộc sống không như anh đang ước mong. Của một tình yêu sẽ hạnh phúc giống như bao người. Một người yêu thư đắm say. Một người bên thư mỗi khi. Mà giờ đây nước mắt Phước đã rơi rồi. Thật ra anh đâu, đâu có muốn chia tay như vậy. Người yêu em ơi, anh mà nhớ em đang ở đâu. Bàn tay trời mưa cứ rơi lặng thầm, chỉ còn riêng em. Thật sự nhiều khi muốn nhắn tin gửi cho anh nhiều, lại sợ người ơi đang hạnh phúc vui bên một ai. Tình yêu đã chết hai người dưng, mai này chúng ta có duyên gặp lại thì em vẫn luôn yêu anh như lúc mới yêu. Cảm ơn anh Ken, cảm ơn anh Hồ, cảm ơn anh Thắng nha. Ok, xíu nữa luôn hát bài ưu thì nhé. Bài này là bài thất tình nha các bạn, thất tình. Chào Nam nhé.
của Lùng đang thất tình. Chịu lên bạn thượng. Bye bye Thành nha. Bye bye em, ngủ ngon nha. Sống sinh năm 1900 hồi đó. Cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn, cảm ơn. Ừ thì ok à, xong bài này Lùng hát bài ừ thì. Chào Quang 1900 hồi đó. Cô lấy đầu vẫn hả? Chưa có tập được nha bạn Hồ. Khóc đông nhi hả? Xíu nữa nha bạn. Hát không mệt hả? Lâu lâu cũng mệt chứ. Toàn miền Nam vậy ạ? Là sao em? Chỉ có thể hát được bài miền Bắc mà. Gió cuốn theo chiều xuống qua bao đồi nương, nắng ngủ trên ngàn lá khi anh chiều buông, tiếng hát cô mường lượm trên rừng treo bao lá, qua suối đôi khe lá tiếng hát ai buồn quá, bên lưng đèo cao tiếng suối bên cạnh đá, dư âm về đâu nghe khơi bao niềm thương, yêu về miền quan liêu bên bạn xa rừng chiều. Hò ơi hò ơi, ta có vang rừng sâu bên nhau, vai kề vai chung tay ly rượu ấm, nhìn nhau đi anh cho niềm thương mong manh lan rừng xanh bên tháp uốn quanh. Rừng ơi vang lên muôn lời ca xa xa trong màn sương âm u khi chiều xuống. Về đây hôm nào nghe đời thôi thương đau, mong ngày sau rừng xanh thơm màu. Khói xanh vương đồi núi lan trong chiều sương, thấp thoáng trong làn khói bóng ai dừng chân, thấm thiết câu mộng mơ. Ôi rừng đôi hoang sơ tôi vẫn còn ghi nhớ, nhớ biết bao hình bóng không bao giờ phai, nhớ tiếng kèn chiều ấy như ru lòng ai, nhớ gian ai ngồi đây khi chiều nào quay tớ bên bạn xưa đợi chưa. Bum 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 bum.
lên lại rồi. Bên này thấy rồi mà. Không phải mạng của anh đâu anh Ken, bên em rớt á. Mèo ú yêu cá. Bây giờ mọi người muốn nghe về gì nữa? Let it go, let it go. Gần lúa chị Lùng không biết hát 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 nha. Này yêu anh nha, Miu Lê nha. Suy nghĩ trong em. Ok, chứ nữa hát suy nghĩ trong em nha. Hôm nay uống nước nhiều quá hay sao bây giờ nó. Chế xíu nha. Em phê quá rồi.
Nghe nói là em ngon lắm, khi đến gần em lại càng ngon. Nằm nghiêng thì ngon kiểu khác, mà đứng lên cũng ngon như thường. Ôi dáng hình thì chữ ớt, nhưng lúc năm em thành mà chữ y. Làn da thì như bạch tuyết, còn dáng đi mà khác chi thí kiều. Nhìn đích du tè lê, em còn chụp lên mạng em khoe. Mặt vừa hở vừa che, đưa ra đây mà toàn xôi với chè. Mai một đẻ xong hai lứa, thì vũ sẽ tới tận cặp mông. Còn mong xả luôn tới đất, nhìn thấy em ngắt ba bốn lần. Ôi dáng người sao thấy gớm, nên các chị phải đành tập ghim. Tập luôn thể dục buổi sáng, để các anh khỏi đi có bồ. Đi kia mà học vụ, cảm ơn quý vị đó. Nghe nói là em ngon lắm, khi đến gần đây em nữa. Lại càng ngon. Nằm nghiêng thì ngon kiểu khác, mà đứng lên cũng ngon như thường. Ôi dáng hình thì chữ ớt, bây giờ mày áo mới cầm ô chế Bùi Đức Vũ nha. Chữ y, làn da thì như bạch em tuyết. Em đi à, quên khúc. Dáng đi mà khác chi thí kiều. Nhìn đích du tè lê em bỏ đi chú bậy quá chú Vũ à. Em đi tham gia World Cup hỏi hoài. Trời ơi, đi World Cup có gì đâu mà nguy hiểm, sợ em nhỏ quá lọt hả? Sao mà nó vang dữ vậy ta? Xả nước cứu thân, chuẩn luôn, xả lũ, xả lũ. Vợ người ta hát rồi nha, không nghe hả? Lùn đen nói mà. Chào em nhọ, chào anh nhọ. Hát về gì? Anh Trang hiểu lòng em hát rồi má ơi. Te cái con khỉ, mông tè le. Thả gió mình yêu từ bao giờ, vang quá lùn ơi, lùn không biết sao nó vang nữa, khó hiểu lắm. Em tắt thử cái mic kia xem. Alo. Cũng vang mà, nhưng mà mở bít lên thì nó hết vang đúng không? Người tình mùa đông hát râu. Nếu là anh không biết hả? Giữ anh đi, hát không được. Khoai ngắn đi. Lên tên đi. Ngày mai chị số 23 giờ nha em. Ngày mai 23 okay, giờ okay. Bà Thư nha, hai tấm hình. Chân nhìn mặt, cái nhìn cái mặt tôi nó cứ bựa bựa sao ta, khó ghê. Tình yêu của em thật nhỏ nhoi, cô gái xinh xắn với ba mấy bẻ đôi. Mọi thứ dừng lại tương đối và theo Einstein như vậy là tuyệt vời. Câu trả lời là em không cần biết, vì đối với em là đâu có cần thiết. Khoai dài ngắn thì em thấy gì đâu, anh như vậy đã đủ làm em u sầu. Trời sinh khoai ngắn, Jin con làm sao? Jin chẳng xấu hổ đâu mà Jin rất tự hào. Khoai ngắn thông minh mà, khoai ngắn đáng yêu mà. Bao nhiêu người ta ta cứ nhìn Jin. Mẹ sinh khoai ngắn, thằng dân mong manh, nên việc to việc lớn mới cần thứ. Dài, chẳng cần thích cây rồi, chẳng có việc chi để cây tranh giành bin. Là cây khoai ngắn thương bin nhất trên đời, còn mong chi nữa hỡi bin ơi. Khoai ngắn theo sơn suốt chặng đường, sâu bao nhiêu gian nan không rời, vì yêu vì thương mỗi em thôi. Là nở khoai ngắn yêu bin nhất trên đời, đời khoai nhỏ bé trời, dù mãi có vấn đôi sao rời.
sẽ tóm vợ nhưng em chỉ yêu khoanh ăn thôi mà giữ anh không chạy, không chạy thật xa à. Em có hát anh Dũng đâu. Trời sinh khoai ngắn, Dũng còn làm sao? Dũng chẳng xấu hổ đâu mà Dũng rất tự hào. Khoai ngắn thông minh mà, khoai ngắn đáng yêu mà. Bao nhiêu người to to cứ nhìn anh. Mẹ sinh khoai ngắn, tay dần mong manh, nên việc to việc lớn mới cần Vũ. Nếu như Vũ khoai dài, chẳng cần thích khen rồi, chẳng có việc chi để khen tranh giành quang. Là quang khoai ngắn thương bi nhất trên đời, còn mong chi nữa hỡi bin hỡi bin ơi. Khoai ngắn theo anh suốt chặng đường, dẫu bao nhiêu gian nan không rời, vì yêu vì thương mỗi cây thôi. Là anh khoai ngắn yêu em nhất trên đời, đôi khoai nhỏ bé xa xôi góc quê trên trời, dù mai có vẫn đôi sao rơi, chỉ mình em có em mới em thôi. Là anh khoai ngắn thương em nhất trên đời, còn mong chi nữa hỡi mong te hỡi mong ơi. Khoai ngắn theo anh suốt chặng đường, dẫu bao nhiêu gian nan không rời, vì yêu vì thương mỗi anh thôi. Là luôn khoai ngắn yêu kén nhất trên đời, đôi khoai nhỏ bé nguyện theo Dũng khắp nơi. Dù xa xôi góc bé chân trời, dù mãi có vẫn đôi sao rơi, chỉ mình anh có anh mỗi anh thôi. Người yêu ơi, người ta hay nói tỷ lệ cơ thể nó tỷ lệ nghịch, tỷ lệ nghịch á, người ta nói vậy á. Thấy gì? Ừ thì giả bộ là em nói đi. Đôi khi tỷ lệ cơ thể nó tỷ lệ nghịch chứ bộ. Cái đó anh phải hỏi khoa học anh Dũng mà, chứ em không biết đâu. Anh muốn em sống sao? Có bài chế của bài đó tên gì vậy? Thuận hả? Cái gì vậy má nội? Công chúa bong bóng. Chào Linh Bro. Từ sâu trong đôi mắt gian, em thừa biết anh đang dối hàng. Biết tim anh xôn xao mỗi khi nhìn thấy bao em hờ hững. Phải chi anh thấu hiểu, thật thì ít xin ly con thì nhiều. Nói đi anh người ơi, giờ anh muốn ai cũng thế sao? Là anh ham yêu gái xinh, anh hãy lấy gương nhìn dung gian mình. Anh không mua xu dính, em chờ xem con nào yêu ai. Bởi anh không thèm gai sâu, chỉ mơ mãi yêu sinh. Cứ mơ đi đời sau nơi anh có sao, chẳng quan tâm. Anh chỉ biết chơi game hết đêm, rồi suốt ngày anh đâm đầu vào Facebook. Anh chỉ còn giống em, anh không thèm yêu. Em dù cho chân không quá dài, mà không thật xinh, nhưng em là con gái. Cứ mơ đi người ơi, giờ đèn phút cuối em như vậy.
chào cậu mó nha. Độc thân anh không có tiền, ai gọi half life thì anh đi liền. Nếu như anh thật không có, vậy cậy game chỉ càng khôn khó. Lỡ như anh nhìn hơi sâu, thì hãy có gen đức luyện tài. Hát lộn rồi. Nếu như anh tài cao mà hơi xấu trai, cũng chẳng sao. Chơi game chát vậy mà anh lại không bao giờ cưa gái. Anh cần gấu nhưng anh nhát gan, chẳng lẽ em cưa em hộ anh. Hay là anh chơi game kiếm tiền, rồi sau này anh giàu thì chạy đi kiếm. Nói đi anh người ơi, là anh đang tính mai sau thế nào. Chém à. Vậy ngày vui anh về nơi đâu? Anh đang bên hớt gà, vì hết say anh đâu ở đây. Anh là ai đi qua chốn này? Còn em là ai trong cuộc đời anh đây? Nói đi anh người ơi, giờ anh muốn em như vậy. Lỡ giống con trai rồi cho giống luôn. Ký ai đây? Đẹp trai không? Đẹp trai không? Mày đi bán vé số được á ha. Trời ơi, cái tóc này kỳ quá. Giấy số chiều sổ đi, mẹ vô mẹ vô. Cô chú ơi, mua cho con tờ giấy số đi. Bởi vậy, chú Thắng không thương trẻ em nghèo lang thang cơ nhỡ để bán vé số gì hết. Còn bán vé số mà chú cho mưa ướt hết vé số sao bán? Mưa đâu đấy, lặng thầm yêu. Hát bài đơn phương, bài đơn phương chị không có biết hát, suy nghĩ cho em. Biết thương hoa tiết ngọc chứ. Ý lộn, con trai mà. Phải biết thương, thôi kệ thương hoa tiết ngọc không được. Cứ thế mong chờ hát rồi nha. Because I'm stupid, I don't really. Thất tình hát rồi. Bài khóc, kê bài khóc. Hát xong bài này hát bài khóc. Đẹp trai không? Hay bị đẹp trai đó. Mày đi cắt tóc ngắn luôn. Lâu để không bao giờ xa anh nữa, muốn con đường thật dài, muốn ta tay trong tay, muốn tiết trời nhẹ buông nắng vàng êm. Một ngày xa nhau là nhớ, chẳng biết đã từ bao giờ lại quên cảm giác bên anh. Cơn mưa ngày xưa tan mau, quá khứ đã không còn, yêu thương trở về. Và em đã suy nghĩ đến những tháng năm, đến những lời ngọt ngào anh đã nói. Trong ánh mắt đó có bao nhiêu phiền lo, rằng một mai mình lại như lúc xưa. Dù em đã hỏi anh yêu em thế nào, mà câu yêu anh nói vu vơ, thoáng qua như lời đùa, anh sẽ
say tình yêu đưa ta gần nhau. Sẽ chẳng bao giờ lạc mất giữa con đường, cầm chặt tay cùng đi vào giấc mơ chỉ có riêng hai ta. Bài này là bài suy nghĩ trong em nha. Cái giai điệu nó giống thôi các bạn. Những tháng năm đến những lời ngọt ngào anh đã nói, trong ánh mắt đó có bao nhiêu phiền lo rằng một mai mình lại như lúc xưa. Anh cho em cười mỗi ngày, anh cho em những thân hơn hoài nghi bao bơ ngơ. Chẳng cần anh phải hứa thật nhiều, chỉ khiến em nghi ngờ, chỉ cần anh chứng minh qua thời gian. Được cái tin nhắn trong Facebook. Bác xa là cái gì? Em chưa lùng dây dứt nổi đâu. Mr. Siro luôn không biết hát đâu. Bye bye à. Bán vé số mà ơi. Đánh dạy cái gì? Bán vé số. Ok, còn 10 phút nữa hết show nha. Cảm ơn chớp nha. Ok, hát bài khóc nha. Anh đâu định khóc luôn, không có biết hát nha bạn mãi mãi ơi. Bạn đừng spam giùm mình nha. Duyên phận tí nữa cuối solo hát duyên phận nha. Sao tới 2 giờ hả? Tình tan vỡ, một mình bước trong đêm. Tìm lại những giấc mơ xưa, anh của ngày xưa ấm êm. Nào ngờ cơn gió đã mang sương đen vây kín, che lấp ánh sáng nơi chân trời. Nước mắt tràn bờ mi, lòng đau xót nghe trái tim khóc trong lặng cơm. Mà vì sao tình em giờ đây vẫn mãi chờ người, chờ tháng năm yêu ngày xưa giờ mong mão. Ngày anh đi trời mưa phùn rơi thơm mướn đường dài, để em ngồi lặng nhìn theo bóng ai. Lệ cay khoe vì một người đã ra đi không trở về, nhưng nước mắt đó cũng chỉ làm vết thương thêm đau. Vì sao em lại khóc, vì sao em lại nhớ, sao biết anh chẳng còn như lúc xưa. Lệ cay khoe vì một người đã đi mang theo giấc mơ, nơi đó chôn dấu ký ức cùng tháng năm em đêm. Vì anh đã đi mãi, vì em còn yêu anh. Buông đôi tay nhau ra, trẻ không biết hát em. Ai đi đẩy xe đi, tôi hát cho rồi bán.
xa thì em vẫn chờ một người sợ mơ vỡ. Dù vì anh sẽ không phải đau vì mọi thứ đều thời đạo. Em chưa sâu vào trong nỗi nhớ tình đau rồi. Đành không quên thôi, đành không quên thôi. Nhưng sẽ không quên anh đi. Chờ bao nhiêu nước mắt, bao nhiêu đau thương không còn trôi trên mọi mây hay hồ. Vì anh không như lệ, anh không như ngày xưa. Để trong tay và kể vai chỉ con đường về đông đô. Thì bên nhau đổi style đi. Thế đó, anh như gió đông này vẫn mãi rồi mới tan. Tình cùng tan. Không có biết nhảy. Đừng trách. Vì anh là gió, hai con thằng làm con, khóc hơn kẹo kéo. Cũng có mau theo thời gian, hãy tìm lối đi riêng nhé. Cry. Cuộc sống mới. Dầm trong tim. Kéo để quên sầu, quên em và quên niềm đau. Thì xin em hãy gặp. Bài thức anh hát rồi bé ơi. Yêu anh Miu Lê cũng hát rồi nha. Tách nước đầu đời luôn không biết hát nha. Con nít về đặt cưới xin. Bối rối hả? Ok. Lệ cây khoe vì một người đã ra đi không trở về. Nhưng nước mắt đó cũng chỉ làm vết thương thêm đau. Vì sao em lại khóc? Vì sao em lại nhớ? Dẫu biết anh chẳng còn như lúc xưa. Lệ cay khóe vì một người đã đi mang theo giấc mơ. Nơi đó chôn sâu ký ức cùng tháng năm em đêm. Vì anh đã đi mãi. Vì em còn yêu anh. Mọi người đợi xíu luôn, hát duyên phận cho hai bạn này xíu trước nha. Không yêu cầu bài hát nữa nhé. Hát hết những bài mọi người yêu cầu luôn sẽ đi ngủ. Hôm nay tới đây thì hôm qua thức cả đêm hơi mệt rồi. Chào anh Hoàng Sky. Hiện tại và quá khứ luôn không biết hát nha. Bài thức tình luôn hát rồi. Ngày mai nắng lên anh sẽ về. Bài đó luôn không biết hát. Bye bye Tùng nha. Chào Luân đẹp trai. Hư cấu, đặt tên hư cấu. Hư cấu, hư cấu. Mong người quay về luôn không biết hát nha. Ok, hôm nay sẽ off sớm. Phận là con gái chưa một lần yêu ai. Nhìn về tương lai mà thấy như trong rộng đường dài. Cạnh nhà nếu đơn bầy em chưa lớn, chiếu đôi vai gánh nhọc nhằn. Thấy mẹ thương em, nhớ tìm người sẽ duyên. Lòng cầu mong em đầu bên cho yên một bóng thủy hiền. Lượt đôi tình duyên còn chưa lưu luyến. Sợ người ta đến em không sao bao lời khuyên. Chưa yêu lần nào biết rằng làm sao. Biết trong tình yêu như thế nào. Sống sâu là bao nào đo được đâu. Lòng người ta nồng sâu tùy sống, làm sao mà trông chưa đổ bên, biết nơi nào đụng trông. Rồi
mắt đượm buồn. Thấy mẹ vui hơn, ba lệ tràn rưng rưng, dặn dò con yêu phải sống theo gia đạo bên chồng. Bước qua dòng sông, hỏi từng con sông, đời người con gái không muốn yêu ai được không? Bài này hát 50 được không ta? Hát 50 được không? Bài điều ngọt ngào nhất luôn, không biết hát nha. Ok, vậy hát hết cho bạn. Ok. Chưa yêu lần nào, biết ra làm sao, biết trong tình yêu như thế nào. Sông sâu là bao, nào đo được đâu, lòng người ta ai biết có dài lâu. Qua bao thời gian, sống trong bình an, lỡ yêu người ta gieo trái ngang. Nồng sâu thì sống làm sao mà trong, chưa đổ bên biết nơi nào đục trong. Rồi người ta đến theo họ hàng đôi bên, một ngày nên duyên, một bước em nên người vừa hiền. Bỏ lại sau lưng bầy em ngỡ ngàng, đứng trông theo mắt đượm buồn. Thấy mẹ vui hơn, mã lệ tràn rưng rưng, dặn dò con yêu phải sống theo gia đạo bên chồng. Bước qua dòng sông, hỏi từng con sông, đời người con gái không muốn yêu ai được không? Tình yêu hai gió luôn không biết hát nha. Ok vậy à, dầm trong tim. Không có gì em. Ông ấy cầm máu hát rồi nha. Dầm trong tim cái beat. Bao ngày qua, dù tình yêu đã xa, à sao lại hát của Lùng như thế. Bao ngày qua, dù tình yêu đã xa, đêm từng đêm nỗi nhớ chẳng phai nhòa. Bao ngày qua từng lời anh nói yêu vẫn còn đây, thật lòng không thể quên. Khi tình yêu đến em không nhận ra, để ngày hôm nay nỗi nhớ như giam trong tim. Vì một tình yêu không thể nói, vì một hình dung không thể quên, vì ngày anh đến em vô tình để mình anh lạnh lùng. Rồi ngày tình ra đi thật xa, rồi ngày con tim đã nhận ra, nhưng chỉ còn biết nhớ biết thương trong muộn mang nỗi đau.
em sẽ không để lần nữa mà anh vì không biết yêu anh quá dại khờ. Bài này là bài Dằm Trong Tim nha em. Còn những cái bài luôn không biết á, xin lỗi bạn nha. Bao ngày qua dù tình yêu đã xa, đêm thường đêm nỗi nhớ chẳng phai nhòa. Bao ngày qua lòng không thể quên, khi tình yêu đến thì ngày hôm nay nỗi nhớ như giam trong tim. Vì một tình yêu không thể nói, vì một hình dung không thể quên, vì ngày anh đến em vô tình để mình anh lạnh lùng, rồi ngày tình xa đi thật xa, rồi ngày con tim đã nhận ra nhưng chỉ còn biết nhớ trong muôn mang nỗi đau. Vì một tình yêu không thể nói, vì một hình dung không thể quên, vì rằng trong tim em cứ thế nhói đau khi đợi chờ. Chờ một ngày anh sẽ lại đến và em sẽ không đợi lần nữa, mà đành vì không biết yêu anh quá dại khờ. Bài là bài Dằm Trong Tim. Dằm trong chim, dằm trong chim. Bye bye lạnh lùng nha. Ok bài cuối nha. Mọi người lên hơn free cho lùng nha. Bài cuối nha. Cảm ơn Ken nhé.
Lại một bài nữa nhé. Chị Ri, ủa sao kêu chị lận? Tự nhiên tới khúc đó nó dừng cái bộ. Ruri, take it slow. Hết show rồi. Bài cuối nha. Hẹn thề bên nhau ấm em môi hôn đầu, ngọt ngào say mê vẫn vương còn nửa đầu. Một ngày không thấy anh cho em nơi hẹn, và em biết anh đã dần quên. Giọt nước mắt vẫn lăn trong đêm dài, nhìn theo anh bước vui cùng với ai. Bên nhau như vậy sao không nói đi, mình sẽ chia tay. Người muốn xa em cơ, vì sao không nói một lời nào, có trách đâu sâu trong tim quặn đau. Ở được nhau thì buông tay có khó đâu, đừng lừa dối cho con tim mơ mộng ngày sau. Tập thêm. Ok, bye bye mọi người nha. Chúc mọi người ngủ ngon. Má ơi hay quá, nhưng mà cái beat nó dở quá Vin à. Cái beat đó là cái beat MIDI karaoke. Dở quá. Người muốn chia tay cơ, vì sao không nói một lời nào, có trách đâu sâu trong tim còn đau. Bye bye mọi người, chúc mọi người ngủ ngon miệng nha. Mọi người đến hoa free cho luôn đi. Đến hoa free đi. Đến hoa free đi. Hay, bài đó là bài hay là mình chia tay nhé. Cảm ơn coi. Bye bye, chúc mọi người ngủ ngon miệng. Em show 2 tiếng nữa anh nuôi. Có cục bụng.